Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bố mẹ tôi thường thích nấu ăn lúc 3 giờ đêm. Vì vậy, tôi không thể không lên mạng để đăng bài và phàn nàn. Rất nhanh có cư dân mạng bình luận, 3 giờ đêm nấu cơm. Bố mẹ cậu đang nuôi ma. Bình luận khó hiểu này khiến tôi cau mày. Tôi vừa muốn xóa bình luận này. Cái người tên là Cố Bắc lập tức tin riêng cho tôi rồi. Chắc chắn bố mẹ bạn làm là cơm sống. 3 giờ sáng là thời điểm âm khí nặng nhất trong ngày. Lúc này nấu ăn, chắc cười chắn là cho ma ăn. Nhà bạn nuôi một con ma đó. Tôi bị tin nhắn của Cố Bắc khiến cho xít nữ tức giận. Bây giờ đã là thời đại nào rồi, ma mạnh gì chứ? Tôi phản bác, nếu bố mẹ tôi thực sự nuôi ma ở nhà, vậy tại sao tôi chưa từng thấy nó? Đó là bởi vì con ma chỉ xuất hiện sau 3 giờ sáng. Chắc bố mẹ bạn đang cho bạn ăn gì đó, có thể khiến bạn ngủ như chết sau 3 giờ. Trong lòng tôi bắt đầu hơi dao động. Tôi nghĩ về cốc xa nóng mà bố tôi thường đưa cho tôi uống. Trong lòng bỗng nhiên suy nghĩ. Nhưng tôi cũng quyết định, dù sao tối nay không thể uống sữa bố cho. 3 giờ sáng, tôi lại bị tiếng nấu ăn ở phòng bếp của bố mẹ đánh thức. Tôi nhẹ tay nhẹ chân đẩy cửa ra đi ra ngoài. Trong căn bếp tối đen, có tiếng chảo và nồi va chạm. Tôi nín thở, cẩn thận đến gần nhà bếp. Tôi mơ hồ nhìn thấy hình dáng của ba mẹ. Tôi vừa định gọi thì họ thì bỗng nhiên bị dọa giật mình. Tôi nhìn thấy bóng bố mẹ tôi trong bóng tối trên mặt đất, thêm một bóng người. Cái bóng đó dán chặt vào ba mẹ tôi, gần như trùng nhau. Nhưng giữa bọn họ rõ ràng không có ai. Mẹ máy móc cầm chảo xào đồ ăn. Nhưng tôi lại phát hiện bà ấy còn không bật bếp gassy. Chẳng lẽ thật sự như cái người Cố Bắc kia nói, họ đang nấu ăn cho ma? Lúc này, bố tôi bỗng nhiên phát hiện ra, ồn quá khiến con tỉnh giấc à. Vợ ơi, nhẹ thôi, chúng ta lại đánh thức con gái rồi. Ngay lúc bố tôi cất tiếng, đôi chân đó biến mất rồi. Tim tôi đập quá nhanh, sắc mặt cũng rất khó coi. Tôi bỗng nhiên nói, bố mẹ nấu món ngon gì thế? Con có thể ăn một miếng được không? Nhưng tôi lại phát hiện trong chảo vốn không phải là món xào gì cả. Đúng như Cố Bắc nói, là cơm sống. Mẹ đang làm gì vậy? Làm sao con thấy trong nồi là gạo sống? Bố tôi tức giận nói, con quên mất ngày mất của anh trai con rồi à? Cơm sống và tàn hương này là để cúng cho anh trai con vào ngày mai. Ngày mai đúng là ngày mất của anh trai tôi. Mặc dù là anh trai tôi, nhưng tôi chỉ thấy anh ta trong ảnh. Anh trai tôi có một khuôn mặt ưa nhìn, cười lên rất đẹp. Vừa nhìn đã biết ngay là một cậu bé rất ấm áp. Bố mẹ tôi luôn kiêng kỵ về nguyên nhân cái chết của anh ấy. Chưa bao giờ nói với tôi, nhưng tôi đã nghe từ bà tôi, anh trai tôi chết trong tai nạn xe hơi. Bố mẹ đúng là năm nào cũng có thói quen làm đồ cúng cho anh trai. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nghĩ chính mình lại sẽ tin lời của tên lừa đảo Cố Bắc này. Ngày mai con còn phải đi học, nhanh chóng uống hết sữa đi ngủ đi. Bố tôi đưa cho tôi một ly sữa. Tôi uống một ngụm, sau khi trở về phòng thì nhổ sữa ra, nằm trên giường giả vờ ngủ. Hơn 10 phút trôi qua, tôi nghe thấy tiếng nắm cửa kêu cót két. Có người bước vào. Bố thì thầm gọi tôi, con gái. Ngủ chưa? Tôi không dám trả lời. Mẹ tôi chậm rãi nói, xem ra là ngủ rồi. Tôi lặng lẽ mở mắt, thấy bố mẹ đặt cơm sống, đặt trước cánh cửa màu đỏ sẫm. Tiểu Cương, chúng ta sắp gặp lại nhau rồi. Bố mẹ thật sự rất nhớ con. Thân thể mới đã tìm cho con rồi. Yên tâm đi, thân thể này chúng ta đã chăm sóc cẩn thận hơn 10 năm. Nghe mẹ tôi nói, tôi lập tức dựng tóc gáy. Phòng bên trong cánh cửa màu đỏ, đó là căn phòng mà anh trai tôi sống. Tôi chưa bao giờ vào căn phòng đó. Ngay lúc này, tôi thấy cánh cửa màu đỏ thẫm đã bị khóa. Từ từ mở ra, một cánh tay khô không có màu máu từ từ thò ra từ khe cửa, lấy đi bát cơm với tốc độ cực nhanh. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng nhai phát ra từ bên trong, như thể đang nhai từng miếng xương, nhấm nháp và kinh tởm. Lúc đó tôi nhìn thấy cái thứ đó trong cửa, chậm rãi thò đầu ra. Bố mẹ tôi nhìn thấy thứ đó, trên mặt lại lộ ra nụ cười vui vẻ. Con trai tôi rất khỏe mạnh. 3 người nhà chúng ta sau này sẽ được đoàn tụ rồi. Tôi không muốn tin điều đó. Cái thứ này lại chính là anh trai đã chết của tôi. Nó ở ngay bên tai mẹ tôi, như đang nói chuyện gì đó. Giây tiếp theo, tôi nghe thấy tiếng mẹ tôi nói điều khiến tôi suýt nữa hét lên. Trông Tiểu Cương nói từ từ đã sớm tỉnh rồi, đang theo dõi chúng ta ở phía sau. Khoảnh khắc tiếp theo, đầu của bố mẹ tôi nhanh chóng quay lại, mắt nhìn thẳng về phía tôi. Tôi cuộn cả người trong chăn, che miệng lại, không để bản thân kêu lên. Qua một lúc, tôi nghe tiếng đóng cửa, hình như ba mẹ đi rồi. Tôi hơi run rẩy lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn cho Cố Bắc.
Điều bạn nói là sự thật. Bố mẹ tôi thật sự đang nuôi ma, người mà họ nuôi hình như là anh trai tôi. Tôi đã nói với cô Bắc tất cả những gì vừa nhìn thấy. Có một phòng khác trong phòng của bạn. Đây là phòng trong phòng điển hình. Trong phòng âm khí cực kỳ nặng, người bình thường sống trong đó lâu dài sẽ trở nên rất yếu, dễ dàng để ma quấn lên người. Bố mẹ bạn đã quyết định để linh hồn của anh trai chiếm lấy cơ thể của bạn. Cô Bắc sau đó lại nói, bố mẹ cậu dùng thuật pháp nuôi ma rất cổ xưa. Họ mỗi ngày nấu cơm âm cho anh trai bạn ăn để tăng cường sức mạnh của nó. Tôi kéo chăn ra xem, đó là bố mẹ, họ đang nhìn chằm chằm vào tôi. Hai người nói rất nhiều, tôi đã nói là Từ Từ đã tỉnh từ lâu rồi. Từ Từ đã thấy tất cả, phải không? Quả nhiên không thể giấu được nữa. Giây tiếp theo, họ bắt được tôi, bất chấp sự phản kháng của tôi, đưa tôi vào phòng anh trai tôi. Trong phòng rất lạnh. Rõ ràng là mùa hè, nhưng cánh tay như bị đông cứng nổi da gà. Cửa đóng sầm lại. Tôi rơi vào bóng tối. Tôi mượn ánh sáng yếu ớt của điện thoại, nhìn vào căn phòng chưa từng vào này. Trong phòng có một cái bàn. Ở giữa bàn là di ảnh của anh trai. Phía trước cắm 3 cột hương. Một cái bát trong màu đen đặt ở bên cạnh di ảnh. Tôi tuyệt vọng đi đập cửa, mong bố mẹ mở cửa. Nhưng bên ngoài lại truyền đến tiếng nói tàn nhẫn của bọn họ. Từ Từ là bố mẹ có lỗi với con chịu đựng tí thôi, đến ngày mai là xong rồi. Ngày mai khi anh trai con về, mẹ sẽ làm đồ ăn ngon cho các con. Tôi vội vàng lại gửi tin nhắn cho cô Bắc. Tôi bị bố mẹ nhốt trong phòng anh trai tôi. Sau một thời gian, cô Bắc mới trả lời tôi. Nếu bạn muốn sống, phải nhớ những gì tôi nói. Trên người con người có 3 ngọn lửa, 2 cái ở vai trái và phải, nhưng ngọn lửa quan trọng nhất là ở ấn đường. Bạn sống quanh năm trong phòng. Tôi sợ ngọn lửa trên vai trái đã bị ma dập tắt rồi. Bây giờ bạn phải giữ lửa ở ấn đường của mình mới có thể sống sót. Tôi đang trên đường đến nhà bạn, nhưng bạn ở quá xa tôi. Nhanh nhất cũng mất hơn 2 giờ tôi mới tới nơi. Trong thời gian này, thứ đó sẽ liên tục làm bạn sợ, để làm suy yếu dương khí trên người bạn. Bạn cố gắng không được dính vào bẫy của nó. Lúc này cô Bắc dường như chính là ngọn cỏ cứu mạng duy nhất mà tôi có thể nắm được. Cô Bắc gọi điện thoại video cho tôi. Lộ Từ Từ, bây giờ tôi sẽ dạy cô vẽ bùa. Bạn và ma là anh em ruột thịt, dùng máu của cô để vẽ bùa có thể làm suy yếu sức mạnh của anh trai cô. Tôi gật đầu. Cô Bắc bảo tôi tìm một tờ giấy. Tôi mò mẫm quanh phòng, cuối cùng tìm thấy một tờ giấy ố vàng trong ngăn kéo. Tôi vừa nhặt tờ giấy lên, đồng tử bỗng nhiên co lại. Trên giấy viết nguệch ngoạc nhiều chữ. Đừng tin tưởng cô Bắc, đừng tin tưởng cô Bắc. Lúc này, não tôi như ngừng hoạt động. Tay cầm tờ giấy run rẩy không kiểm soát được. Tại sao trên giấy lại viết những lời như vậy? Ai đã viết những thứ này? Cô Bắc dường như nhìn ra sắc mặt của tôi không đúng. Lộ Từ Từ, làm sao thế? Tôi do dự không biết có nên nói ra những gì mình nhìn thấy không. Cô Bắc hình như đoán được gì đó, nghiêm túc nói, Lục Từ Từ, đừng tin những gì cô thấy. Đó đều là ma dùng để làm cô bối rối. Nhanh lên! Lời nói của cô Bắc khiến tôi lập tức kiên định lên. Có lẽ đây là những gì anh trai tôi dùng để làm tôi bối rối. Nhưng tôi vừa lấy hết can đảm để cắn mạnh vào đầu lưỡi. Tôi nghe thấy tiếng thở. Có người đứng bên cạnh tôi, thổi vào vai tôi. Mặt cô Bắc càng lạnh lùng và nặng nề. Không tốt, ngọn lửa ở vai của cô đã bị thổi bay. Bây giờ cô chỉ còn lại ngọn lửa ấn đường mà thôi. Lộ Từ Từ, bình tĩnh lại. Vẫn còn cơ hội sống. Tôi nhanh chóng bình tĩnh lại, cắn mạnh vào đầu lưỡi, dùng máu theo lời của cô Bắc vẽ bùa, dán cái này lên bình cho của anh trai cô. Bỗng nhiên tôi nghe thấy giống như một loại động vật nào đó đang bắt chước con người nói chuyện. Đừng tin tưởng cô Bắc, Từ Từ, đừng tin anh ta. Âm thanh này ngắt quãng. Tôi đặt tờ bùa lên bình tro. Khoảnh khắc tiếp theo trong bình tro có một âm thanh sủi bọt như nước sôi. Lộ Từ Từ, cô đã làm rất tốt. Nó sẽ không thể dễ dàng thổi bay lửa ấn đường của cô. Bây giờ tất cả những gì cô phải làm là đập vỡ cái bình. Tôi nâng bình cho lên. Trong lúc định đập vỡ cái bình, bố mẹ tôi dường như nhận ra điều gì đó. Họ điên cuồng đập cửa. Nhưng điều kỳ lạ là họ dường như không mở được cửa. Từ Từ, đừng làm thế. Đừng đập vỡ lọ cho cốt. Tiểu Cương nói nó sẽ không làm hại con. Làm ơn đi, Từ Từ. Đây là cơ hội duy nhất để hồi sinh anh trai con. Bố mẹ khóc như mưa ở cửa. Từ miệng họ, tôi biết chuyện xảy ra với anh trai tôi. Hóa ra hôm đó bố mẹ hiểu lầm anh trai. Trong lúc tranh cãi, anh trai tức giận chạy ra khỏi nhà. Mới xảy ra tai nạn xe hơi. Lộ Từ Từ, đừng tin lời họ. Sau khi ma chiếm cơ thể người, tuyệt đối không thể cùng tồn tại với người khác. Nhanh chóng đập vỡ bình cho cốt.
Tôi giơ cái bình lên cao. Nhưng giây tiếp theo, ta lại đem hộp cho, cẩn thận đặt lại chỗ cũ. Và tôi mở cửa, cho bố mẹ vào. Trên khuôn mặt của bố và mẹ có những giọt nước mắt, nhưng khuôn mặt mờ mịt. Cố Bắc nhíu mày, mặt mày lạnh tanh. Lộ từ từ, cô ngốc đến nỗi tin tưởng lời họ nói rồi à? Xem ra tôi không cứu được cô. Cố Bắc đừng giả vờ nữa. Tôi đã biết rồi. Tôi lạnh lùng nhìn chằm chằm vào anh ta trong video. Ý cô là sao? Nửa tiếng trước, có một cư dân mạng nhắn tin riêng cho tôi. Hắn tên là Cố Sâm, Cố Bắc là em trai tôi, nhưng nó đã sớm chết rồi. Cố Bắc say rượu lái xe, đâm một cậu bé tên là Lộ Cương. Sau đó xe đâm vào đèn đường, cũng chết rồi. Khi nó chết, tôi đang sắp xếp di vắt của nó. Tôi phát hiện ra nó đang học pháp thuật. Cố Bắc đã chết hơn 10 năm rồi, vẫn luôn không có chuyện gì xảy ra. Tôi không biết ai giả làm em trai tôi đăng nhập vào tài khoản này. Vì vậy, tôi muốn nhắc nhở bạn đừng tin lời người đó nói. Cố Sâm còn gửi cho tôi ảnh của Cố Bắc. Dáng vẻ của người con trai rõ ràng là hình dáng của Cố Bắc mà tôi nhìn thấy trong video, giống hệt nhau. Cố Bắc rõ ràng không phải người sống, hơn nữa còn là hung thủ giết anh trai tôi. Nghe thấy lời tôi nói, khóe miệng Cố Bắc trong video dày đến tận tai. Lòng mắt màu trắng của hắn nhanh chóng bị màu đen thay thế, một đôi mắt đều biến thành màu đen đáng sợ. Không ngờ, anh trai đáng ghét của tôi lại làm chuyện khiến tôi ghét nữa rồi. Sớm biết lúc đó không nên mềm lòng, đáng nhẽ nên hoán đổi với thân thể của anh ta.